Phần 1. Mbappé thống trị Boston khi một siêu sao thay đổi số phận cả trận đấu. Chỉ cần một khoảnh khắc, Kylian Mbappé đã biến trận tứ kết tưởng như bế tắc thành màn trình diễn mang đậm dấu ấn của riêng mình. Đó không đơn thuần là một chiến thắng 2-0 của tuyển Pháp trước Morocco, đó là lời khẳng định đầy sức nặng của một ứng cử viên vô địch. Đó cũng là thông điệp được gửi tới toàn bộ phần còn lại của World Cup 2026 rằng Les Bleus đã sẵn sàng bước vào cuộc chiến cuối cùng. Nếu nhìn vào bảng tỷ số, nhiều người sẽ nghĩ đây là một chiến thắng tương đối dễ dàng. Nhưng thực tế trên sân Boston lại hoàn toàn khác. Trong hơn 1 giờ đồng hồ, Morocco đã khiến đội tuyển Pháp phải đối mặt với một bài toán cực kỳ khó giải. Đội bóng Bắc Phi tiếp tục trung thành với hệ thống phòng ngự thấp, low block, từng giúp họ tạo nên rất nhiều bất ngờ ở các giải đấu lớn. Hai tuyến phòng ngự được kéo sát, khoảng cách giữa các cầu thủ gần như không có. Mọi khoảng trống ở trung lộ đều bị bóp nghẹt. Họ sẵn sàng nhường quyền kiểm soát bóng, nhưng tuyệt đối không trao cho Pháp khoảng trống để khai thác. Đó là kiểu phòng ngự buộc đối thủ phải kiên nhẫn, và cũng là kiểu phòng ngự khiến rất nhiều ông lớn từng bế tắc. Ngay từ những phút đầu tiên, Pháp đã cho thấy ý đồ rất rõ ràng. Họ đẩy tốc độ luân chuyển bóng lên cao, hai hậu vệ biên liên tục dâng cao, các tiền vệ hoán đổi vị trí liên tục để kéo giãn khối phòng ngự Morocco. Trong khi đó, Kylian Mbappé gần như không đứng yên, anh liên tục di chuyển từ hành lang trái vào trung lộ, rồi bất ngờ lùi xuống nhận bóng. Sau đó lại tăng tốc lao vào khoảng trống phía sau hàng thủ. Đó không phải những pha chạy chỗ ngẫu hứng. Đó là một kế hoạch được chuẩn bị rất kỹ nhằm khiến Morocco không thể xác định chính xác ai sẽ là người theo kèm. Sức ép của Pháp nhanh chóng được tạo ra. Những cú dứt điểm đầu tiên xuất hiện. Bounou liên tục phải làm việc. Hàng thủ Morocco cũng bắt đầu lùi ngày một sâu hơn. Thế nhưng, điều khiến trận đấu trở nên đặc biệt lại đến ở phút 25. Một pha đi bóng quen thuộc của Mbappé. Một tình huống tăng tốc khiến hậu vệ đối phương buộc phải phạm lỗi. Trọng tài chỉ tay vào chấm phạt đền. Cả sân vận động Boston gần như tin rằng bàn mở tỷ số chỉ còn là vấn đề thời gian. Nhưng rồi, khoảng thời gian chờ VAR kéo dài hơn 3 phút đã vô tình làm thay đổi toàn bộ cảm xúc của tình huống. Mbappé bước lên, anh sút, không đủ hiểm. Bounou đổ người chính xác. Morocco thoát thua, và khán đài như bùng nổ. Khoảnh khắc ấy không chỉ cứu Morocco khỏi bàn thua, nó còn tạo nên một bước ngoặt lớn về mặt tâm lý. Đội bóng Bắc Phi chơi tự tin hơn, các pha tranh chấp quyết liệt hơn, những tiếng hò reo từ khán đài tiếp thêm năng lượng cho từng pha phòng ngự. Trong khi đó, bên phía tuyển Pháp, không ít người bắt đầu nhớ đến những trận đấu mà Les Bleus từng áp đảo, nhưng lại thiếu một khoảnh khắc quyết định. Liệu kịch bản ấy có lặp lại? Hay Mbappé sẽ tiếp tục chứng minh vì sao anh đang là một trong những cầu thủ xuất sắc nhất thế giới? Điều đáng nói là Mbappé hoàn toàn không đánh mất sự bình tĩnh sau quả phạt đền hỏng. Những cầu thủ đẳng cấp thế giới luôn có một phẩm chất rất đặc biệt. Họ không để một sai lầm chi phối cả trận đấu. Ngược lại, họ dùng chính thất bại nhỏ ấy để tạo nên màn đáp trả mạnh mẽ hơn. Và Mbappé đã làm điều đó theo cách hoàn hảo nhất. Trong suốt hiệp 1, Pháp vẫn là đội kiểm soát hoàn toàn thế trận. Những pha phối hợp ở tốc độ cao liên tục xuất hiện. Désiré Doué mang đến sự sáng tạo. Dayot Upamecano tạo ra nguy hiểm trong các pha bóng cố định. Lucas Digne liên tục dâng cao từ cánh trái. Trong khi Ousmane Dembélé kéo giãn hệ thống phòng ngự Morocco bằng những pha dê bóng tốc độ. Thế nhưng, người giữ cho Morocco còn hy vọng vẫn là Yassine Bounou. Thủ môn của đội bóng Bắc Phi có thêm một trận đấu xuất sắc. Anh liên tiếp từ chối các cơ hội rõ ràng, từ những cú sút xa đến các pha đánh đầu cận thành, thậm chí cả quả phạt đền. Bounou đều khiến các chân sút tuyển Pháp phải nản lòng. Hiệp 1 khép lại, tỷ số vẫn là 0-0. Nhưng đó là tỷ số không phản ánh đúng thế trận. Pháp kiểm soát bóng vượt trội, tạo ra nhiều cơ hội hơn, liên tục ép Morocco phải lùi sâu. Trong khi đại diện châu Phi gần như chỉ chờ đợi cơ hội phản công, mọi dữ liệu đều nghiêng về Les Bleus. Chỉ còn thiếu điều quan trọng nhất, một bàn thắng. Và chính thời điểm ấy, nhiều người bắt đầu đặt ra câu hỏi, liệu Morocco có thể thêm một lần tạo nên địa chấn? Hay sức ép khổng lồ mà tuyển Pháp tạo ra suốt hơn 45 phút sẽ sớm biến thành bàn thắng? Điều thú vị là, câu trả lời không đến từ một sai lầm của Morocco, mà đến từ phẩm chất khác biệt của một siêu sao.
Một cầu thủ chỉ cần một khoảnh khắc để thay đổi cả trận đấu. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ phân tích chi tiết thời điểm Kylian Mbappé bùng nổ, cách Didier Deschamps điều chỉnh chiến thuật sau giờ nghỉ, vì sao hệ thống phòng ngự kiên cố của Morocco cuối cùng vẫn bị đánh sập, và những con số thống kê cho thấy đây là một trong những màn trình diễn toàn diện đá đỉnh cao luôn có một quy luật rất đặc biệt. Một hệ thống chiến thuật hoàn hảo có thể tạo ra hàng chục cơ hội. Nhưng để kết liễu một trận đấu lớn, bạn vẫn cần một ngôi sao biết tạo ra khác biệt. Và với đội tuyển Pháp, ngôi sao ấy một lần nữa mang tên Kylian Mbappé. Sau giờ nghỉ, Didier Deschamps không thay đổi con người. Ông thay đổi cách tiếp cận. Nếu trong hiệp 1, Pháp liên tục triển khai bóng rộng sang hai biên nhằm kéo giãn hệ thống phòng ngự Morocco, thì bước sang hiệp 2, Les Bleus bắt đầu tăng tốc những đường chuyền xuyên tuyến vào trung lộ. Mục tiêu rất rõ ràng, không tiếp tục đưa bóng ra biên rồi tạt vào, mà tìm cách đưa Mbappé nhận bóng giữa khoảng trống hẹp, ngay trước vòng cấm. Đó chính là khu vực mà các nhà phân tích chiến thuật gọi là Zone 14, vùng không gian nguy hiểm nhất trước khung thành. Đó cũng là nơi những cầu thủ đẳng cấp thế giới có thể quyết định số phận cả trận đấu chỉ bằng một pha xử lý. Morocco vẫn phòng ngự đầy kỷ luật. Khoảng cách giữa các tuyến vẫn rất hợp lý, nhưng sau gần 1 giờ phải chống đỡ liên tục, những dấu hiệu xuống sức bắt đầu xuất hiện. Các tình huống áp sát chậm hơn, những bước di chuyển không còn đồng bộ như hiệp 1. Chỉ cần chậm nửa nhịp, khoảng trống sẽ xuất hiện, và Pháp đã chờ đúng khoảnh khắc đó. Phút 60. Một đường chuyền sắc như dao cạo của Desiré Doué xuyên qua khe hẹp giữa hai hậu vệ Morocco. Mbappé di chuyển cực kỳ thông minh, không lao thẳng vào khoảng trống. Anh chủ động lùi một nhịp để kéo trung vệ theo mình, rồi bất ngờ xoay người nhận bóng. Chỉ một động tác khống chế, một cú xoay vai, khoảng trống mở ra. Ngay lập tức, cú cứa long bằng chân phải đưa bóng bay về góc xa. Không quá mạnh, nhưng hoàn hảo về quỹ đạo. Bounou đã bay người hết cỡ, nhưng hoàn toàn bất lực. 1-0 cho đội tuyển Pháp. Một bàn thắng mang đúng thương hiệu Mbappé. Nhanh, chính xác và lạnh lùng. Đó không đơn thuần là một pha lập công. Đó là phần thưởng xứng đáng cho sức ép mà Les Bleus đã tạo ra suốt hơn 1 giờ đồng hồ. Điều quan trọng hơn, bàn thắng ấy đã làm thay đổi hoàn toàn trạng thái chiến thuật của trận đấu. Từ thời điểm bị dẫn bàn, Morocco không còn lựa chọn nào khác ngoài việc phải đẩy cao đội hình. Họ buộc phải từ bỏ hệ thống low block vốn đã vận hành rất hiệu quả, và chính quyết định bắt buộc ấy lại mở ra khoảng trống mà Pháp chờ đợi từ đầu trận. Chỉ 6 phút sau, Les Bleus tung đòn kết liễu, một pha chuyển đổi trạng thái mẫu mực. Mbappé nhận bóng bên cánh trái, không vội dứt điểm, không dê bóng quá nhiều. Anh quan sát, chờ đồng đội băng lên, rồi tung đường chuyền vừa tầm cho Ousmane Dembélé. Tiền đạo của Pháp xử lý một chạm đầy tự tin trước khi tung cú sút vào góc thấp. Bounou đã chạm được tay vào bóng, nhưng không thể cứu thua. 2-0. Mọi hy vọng của Morocco gần như khép lại chỉ trong vòng 6 phút. Đó là điểm khác biệt giữa những đội bóng mạnh và những nhà vô địch. Họ không cần tạo ra quá nhiều cơ hội liên tiếp. Họ chỉ cần tận dụng chính xác thời điểm đối phương mất cân bằng. Và Pháp đã làm điều đó gần như hoàn hảo. Sau bàn thắng thứ hai, Didier Deschamps lập tức yêu cầu các học trò giảm nhịp, không còn pressing với cường độ quá cao, không còn dâng đội hình quá mạo hiểm. Les Bleus chuyển sang kiểm soát bóng, điều tiết tốc độ, buộc Morocco phải chạy theo trái bóng. Đó là cách tiết kiệm thể lực rất quen thuộc của các đội bóng lớn khi đã tạo được lợi thế. Trong khi đó, Morocco cố gắng đẩy cao toàn bộ đội hình. Những quả tạt bắt đầu xuất hiện nhiều hơn. Các hậu vệ biên liên tục dâng cao, nhưng điều đó cũng khiến khoảng trống phía sau ngày càng lớn. Nếu các chân sút tuyển Pháp chính xác hơn, khoảng cách có thể còn được nới rộng. Bradley Barcola suýt ghi bàn thắng thứ 3 sau một pha phản công tốc độ, trong khi Jean-Philippe Mateta cũng liên tục khiến hàng thủ Morocco phải lùi rất sâu. Một chi tiết khiến người hâm mộ Pháp không khỏi lo lắng xuất hiện ở những phút cuối. Mbappé bất ngờ ra dấu xin thay người. Không có pha va chạm mạnh, không có tình huống vào bóng nguy hiểm. Anh chủ động rời sân và được băng y tế chườm đá ở vùng mắt cá chân. Khoảnh khắc ấy khiến cả ban huấn luyện Pháp nín thở, bởi phía trước họ là vòng bán kết và Mbappé chính là cầu thủ không thể thay thế. Rất may. Những hình ảnh sau trận cho thấy tiền đạo mang áo số 10 vẫn có thể di chuyển bình thường và cùng đồng đội ăn mừng chiến thắng. Đó là tín hiệu tích cực dành cho Didier Deschamps.
Còn với Morocco, họ rời World Cup bằng tư thế ngẩng cao đầu. Bounou tiếp tục có thêm một trận đấu xuất sắc. Hàng phòng ngự đã chống đỡ kiên cường trong phần lớn thời gian. Nhưng khi phải đối đầu với những cầu thủ có khả năng tạo khác biệt ở đẳng cấp thế giới như Mbappé, chỉ một khoảnh khắc mất tập trung cũng đủ phải trả giá. Đó là sự khắc nghiệt của bóng đá đỉnh cao. Thống kê sau trận càng cho thấy sự vượt trội của tuyển Pháp. Le Bleu kiểm soát hoàn toàn nhịp độ trận đấu, liên tục tạo ra các cơ hội nguy hiểm. Đặc biệt, chỉ số bàn thắng kỳ vọng XG được tích lũy rất cao ngay từ hiệp 1. Phản ánh sức ép liên tục mà họ tạo ra lên khung thành của Bounou. Chiến thắng này không đến từ may mắn, nó là kết quả của một quá trình bào mòn đối thủ bằng kiểm soát bóng, di chuyển không bóng và chất lượng xử lý trong những thời điểm quyết định. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn còn ở phía trước. Điều gì khiến Pháp tạo ra được sức ép khổng lồ như vậy? Vì sao Morocco có thể đứng vững suốt 60 phút nhưng rồi sụp đổ chỉ trong vài khoảnh khắc? Và Kylian Mbappé đã thay đổi cấu trúc phòng ngự của đối thủ như thế nào bằng những bước di chuyển không bóng? Trong phần 3, chúng ta sẽ bản đồ hóa toàn bộ trận đấu dưới góc nhìn chiến thuật, phân tích hệ thống pressing, các vùng không gian quyết định, dữ liệu XG, cách Mbappé và Dembélé khai thác zone 14, cùng những thống kê cho thấy vì sao chiến thắng của Pháp không chỉ ghi bàn tất yếu. Nếu chỉ xem những bàn thắng, nhiều người sẽ kết luận rằng Mbappé đã quyết định trận đấu bằng khoảnh khắc thiên tài. Nhưng khi bóc tách toàn bộ dữ liệu chiến thuật, bức tranh hoàn toàn khác. Chiến thắng 2-0 của tuyển Pháp không được tạo ra trong 6 phút bùng nổ. Nó được xây dựng từ hơn 1 giờ đồng hồ kiểm soát không gian, tích lũy áp lực và bào mòn hệ thống phòng ngự của Morocco. Nói cách khác, 2 bàn thắng chỉ là kết quả cuối cùng của một quá trình được tính toán rất kỹ. Điều đầu tiên cần nhìn thấy là Didier Deschamps tổ chức build-up. Pháp không triển khai bóng quá nhanh, họ cũng không cố gắng tấn công dồn dập bằng mọi giá. Thay vào đó, Le Bleu kiên nhẫn kéo giãn khối phòng ngự Morocco bằng những đường chuyền ngang và đổi cánh liên tục. Mục tiêu rất rõ, buộc đối thủ phải dịch chuyển, buộc các tuyến phòng ngự phải mở khoảng cách, và chỉ cần xuất hiện một khe hở nhỏ, đòn đánh sẽ lập tức được tung ra. Morocco lựa chọn hệ thống low block cực thấp, khoảng cách giữa 4 hậu vệ và tuyến tiền vệ chỉ khoảng hơn 10 mét. Đây là phương án từng giúp họ gây rất nhiều khó khăn cho các đội bóng mạnh. Ưu điểm của hệ thống này là bịt kín trung lộ, hạn chế khoảng trống sau lưng hàng phòng ngự. Ép đối phương phải đưa bóng ra biên. Nhưng bất kỳ hệ thống nào cũng tồn tại điểm yếu. Với low block, điểm yếu lớn nhất nằm ở việc đội bóng phải duy trì sự tập trung tuyệt đối trong suốt 90 phút. Chỉ cần một cầu thủ bước lên chậm, một trung vệ lệch vị trí, hay một tiền vệ không kịp bọc lót, khoảng trống sẽ lập tức xuất hiện. Và đó chính là điều Pháp kiên nhẫn chờ đợi. Trong suốt hiệp 1, Mbappé gần như không đứng cố định ở cánh trái, anh liên tục bó vào trong, có thời điểm lùi xuống sát hàng tiền vệ, rồi bất ngờ tăng tốc vào khoảng trống phía sau. Những pha di chuyển ấy khiến hậu vệ Morocco rơi vào tình huống rất khó xử. Nếu bám theo, khoảng trống phía sau sẽ mở ra. Nếu không theo, Mbappé sẽ có đủ thời gian xoay người và dứt điểm. Đó là bài toán gần như không có lời giải. Một chi tiết rất đáng chú ý là Pháp không cố gắng đưa Mbappé đối đầu trực diện với hai trung vệ. Thay vào đó, họ liên tục tạo ra các tình huống overload, tức tạo ưu thế quân số ở một khu vực để kéo hậu vệ Morocco lệch khỏi vị trí. Khi đối phương tập trung nhiều người sang cánh, khoảng trống ở trung lộ lập tức xuất hiện. Chính tại khu vực ấy, Zoé và Dembélé liên tục nhận bóng. Đó cũng là tiền đề dẫn đến bàn mở tỷ số. Nếu bản đồ nhiệt của trận đấu được đặt lên màn hình, người xem sẽ thấy một chi tiết rất thú vị. Phần lớn các pha tấn công nguy hiểm của tuyển Pháp đều hội tụ ở khu vực trước vòng cấm địa. Đây chính là zone 14. Trong phân tích hiện đại, đây được xem là khu vực nguy hiểm nhất trên sân. Một đường chuyền thành công tại zone 14 thường tạo ra xác suất ghi bàn cao hơn rất nhiều so với các pha tạt bóng từ hai biên. Didier Deschamps hiểu rất rõ điều đó. Ông yêu cầu các tiền vệ liên tục tìm cách đưa bóng vào trung lộ thay vì lạm dụng những quả tạt. Kết quả, cả hai bàn thắng của tuyển Pháp đều xuất phát từ những pha phối hợp ở khu vực trung tâm. Không phải ngẫu nhiên, đó là chiến thuật. Một yếu tố khác cũng cần được nhắc tới là khả năng gegenpressing của tuyển Pháp. Ngay sau khi mất bóng, 3 đến 4 cầu thủ áo lam lập tức áp sát,
không phải để cướp bóng ngay, mà để ngăn Morocco phản công. Điều này khiến đại diện châu Phi gần như không thể triển khai bóng với tốc độ cao. Họ buộc phải phá bóng dài, và khi bóng được trả lại quá nhanh, sức ép tiếp tục tích lũy. Đó là vòng tuần hoàn khiến Morocco ngày càng tiêu hao thể lực. Các chỉ số thống kê sau trận phản ánh rất rõ điều đó. Pháp tạo ra lượng cơ hội nguy hiểm vượt trội. Ngay trong hiệp 1, chỉ số XG đã lên tới khoảng 1,87, dù tỷ số vẫn là 0-0. Đây là một trong những mức XG cao nhất tại World Cup 2026 đối với một đội không ghi được bàn trước giờ nghỉ. Điều đó cho thấy bàn thắng chỉ còn là vấn đề thời gian. Không phải nếu, mà là khi nào. Trong khi đó, Yassine Bounou tiếp tục chứng minh vì sao anh được xem là một trong những thủ môn xuất sắc nhất giải đấu. Ngoài pha cản phá quả phạt đền của Mbappé, anh còn nhiều lần cứu thua trong các tình huống đối mặt và dứt điểm ở cự ly gần. Tính từ World Cup 2022 đến nay, Bounou đã nhiều lần cản phá phạt đền thành công ở các kỳ World Cup, cho thấy khả năng đọc hướng sút và phản xạ xuất sắc trong những thời khắc quyết định. Nếu không có màn trình diễn của Bounou, khoảng cách tỷ số có lẽ đã lớn hơn rất nhiều. Còn Mbappé, anh không chỉ ghi bàn, anh không chỉ kiến tạo. Điều quan trọng nhất là anh thay đổi hoàn toàn cách Morocco phòng ngự. Mỗi lần Mbappé tăng tốc, ít nhất 2 cầu thủ Morocco phải lập tức dịch chuyển. Điều đó tạo ra khoảng trống cho Dembélé, cho Doué, cho các tiền vệ băng lên từ tuyến 2. Đó là giá trị mà thống kê bàn thắng không thể phản ánh đầy đủ. Sau trận đấu, Mbappé đã nâng tổng số bàn thắng của mình tại World Cup 2026 lên 8, cân bằng thành tích dẫn đầu cuộc đua. Chiếc giày vàng với Lionel Messi. Đồng thời, anh tiếp tục cải thiện thành tích tham gia trực tiếp vào các bàn thắng bằng cả ghi bàn lẫn kiến tạo, khẳng định vai trò trung tâm trong hệ thống tấn công của Didier Deschamps. Đó không còn là phong độ nhất thời. Đó là đẳng cấp của một cầu thủ luôn biết xuất hiện đúng lúc ở những trận cầu lớn. Nhìn toàn bộ trận đấu dưới góc độ chiến thuật, có thể khẳng định rằng chiến thắng của tuyển Pháp hoàn toàn xứng đáng. Les Bleus không thắng vì một khoảnh khắc lóe sáng. Họ thắng vì kiểm soát không gian tốt hơn, luôn chuyển bóng hợp lý hơn, pressing hiệu quả hơn, kiên nhẫn hơn và sở hữu cầu thủ biết chuyển hóa áp lực thành bàn thắng. Đó là khác biệt giữa một đội bóng mạnh và một ứng cử viên thực sự cho chức vô địch World Cup. Nhưng thử thách lớn hơn đang chờ phía trước. Đối thủ tiếp theo của tuyển Pháp sẽ là Tây Ban Nha hoặc Bỉ. Hai đội bóng có phong cách hoàn toàn khác Morocco. Liệu hệ thống chiến thuật này có tiếp tục phát huy hiệu quả? Mbappé có đủ thể lực sau chấn thương nhẹ ở mắt cá, và Les Bleus còn cách chiếc cúp vàng bao xa? Tất cả sẽ được phân tích trong phần cuối cùng, nơi chúng ta đánh giá ý nghĩa của chiến thắng này, cơ hội vô địch của tuyển Pháp và cuộc cạnh tranh nghẹt thở giữa Mbappé với Lionel Messi và cuộc đua định nghĩa lịch sử giày vàng World Cup. Chiến thắng 2-0 trước Morocco không đơn thuần mang về cho tuyển Pháp một tấm vé vào bán kết. Nó còn gửi đi một thông điệp rất rõ ràng tới tất cả các đối thủ còn lại. Muốn đánh bại Les Bleus, bạn không chỉ phải phong tỏa Mbappé, bạn phải đánh bại cả một hệ thống chiến thuật đang vận hành gần như hoàn hảo. Đây có lẽ là màn trình diễn thuyết phục nhất của tuyển Pháp kể từ đầu World Cup 2026, không phải vì tỷ số, mà bởi cách họ kiểm soát toàn bộ diễn biến trận đấu. Ngay cả khi đá hỏng phạt đền, ngay cả khi Bounou liên tục cứu thua, ngay cả khi Morocco vẫn duy trì được khối phòng ngự cực kỳ kỷ luật, Les Bleus vẫn không hề mất bình tĩnh. Họ tiếp tục luân chuyển bóng, tiếp tục ép sân, tiếp tục kéo giãn đội hình đối phương. Và cuối cùng, phần thưởng đã đến đúng như quy luật của bóng đá hiện đại. Đội tạo ra nhiều áp lực hơn, đội kiểm soát không gian tốt hơn, đội đó xứng đáng chiến thắng. Nếu phải chỉ ra hình ảnh tiêu biểu nhất của trận đấu, đó chắc chắn không phải bàn thắng, cũng không phải pha kiến tạo, mà là thái độ của Mbappé sau khi đá hỏng quả phạt đền. Không trách đồng đội, không tỏ ra thất vọng, không mất kết nối với trận đấu. Anh lập tức quay trở lại pressing. Tiếp tục di chuyển, tiếp tục đòi bóng. Đó là phẩm chất của những cầu thủ có tư duy chiến thắng. Những siêu sao thực sự không để một thất bại nhỏ quyết định số phận của mình. Họ tự tạo ra cơ hội thứ hai, và khi cơ hội ấy xuất hiện, họ không bỏ lỡ. Sau trận đấu này, cuộc đua chiếc giày vàng World Cup 2026 đã nóng hơn bao giờ hết. Lionel Messi, Kylian Mbappé, hai biểu tượng của hai thế hệ, hai thủ lĩnh của hai ứng cử viên vô địch, đều đang sở hữu 8 bàn thắng,
Nhưng nếu chỉ nhìn vào số bàn thắng, chúng ta sẽ bỏ lỡ một chi tiết rất đáng chú ý. Mbappé còn đóng góp rất lớn trong khâu kiến tạo và tạo khoảng trống cho đồng đội, trong khi Messi tiếp tục là trung tâm điều phối lối chơi của Argentina. Hai phong cách hoàn toàn khác nhau, nhưng đều mang lại giá trị khổng lồ cho đội tuyển của mình. Và biết đâu, chính cuộc đối đầu giữa hai huyền thoại này sẽ trở thành trận chung kết trong mơ của World Cup 2026. Ở góc độ tập thể, Didier Deschamps có lẽ là người hài lòng nhất sau chiến thắng này, không chỉ bởi kết quả mà bởi chiều sâu đội hình. Khi Mbappé bị theo kèm, Dembélé biết cách tạo khác biệt, Doué chơi ngày càng tự tin, tuyến giữa kiểm soát tốt, hàng thủ vẫn duy trì được sự chắc chắn. Đó là dấu hiệu của một đội bóng đủ sức vô địch. Bởi ở giai đoạn cuối World Cup, không đội nào có thể chỉ phụ thuộc vào một cá nhân. Dẫu vậy, Pháp vẫn còn một vài vấn đề cần giải quyết. Điều đầu tiên chính là tình trạng thể lực của Mbappé. Hình ảnh anh rời sân và chườm đá ở mắt cá chân chắc chắn sẽ khiến ban huấn luyện lo lắng. Dù những tín hiệu ban đầu khá tích cực, nhưng chỉ cần ngôi sao số 1 không đạt thể trạng tốt nhất, sức mạnh của Les Bleus chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Bài toán thứ hai nằm ở khả năng tận dụng cơ hội. Nếu nhìn vào lượng cơ hội mà Pháp tạo ra, họ hoàn toàn có thể kết thúc trận đấu sớm hơn. Ở bán kết, trước một đối thủ mạnh hơn như Tây Ban Nha hoặc Bỉ, việc bỏ lỡ quá nhiều cơ hội có thể phải trả giá rất đắt. Đó là chi tiết mà Didier Deschamps chắc chắn sẽ yêu cầu các học trò cải thiện. Về phía Morocco, dù hành trình đã khép lại, họ vẫn xứng đáng nhận được sự tôn trọng tuyệt đối. Đại diện châu Phi một lần nữa chứng minh rằng thành công của họ không phải hiện tượng. Họ sở hữu một hệ thống phòng ngự khoa học, tinh thần thi đấu đáng ngưỡng mộ, một thủ môn đẳng cấp thế giới và một tập thể luôn chiến đấu đến phút cuối cùng. World Cup 2026 có thể kết thúc với Morocco, nhưng nền bóng đá nước này rõ ràng đã bước sang một chương phát triển mới. Còn với tuyển Pháp, con đường phía trước vẫn còn rất dài. Bán kết rồi có thể là chung kết. Mỗi trận đấu sẽ khó hơn, áp lực lớn hơn, sai lầm cũng sẽ phải trả giá đắt hơn. Nhưng nếu tiếp tục duy trì được cách chơi như trước Morocco, Les Bleus hoàn toàn có quyền nghĩ về ngôi sao thứ 3 trên ngực áo. World Cup luôn là giải đấu của những khoảnh khắc, nhưng nhà vô địch không được tạo nên chỉ từ khoảnh khắc. Họ được tạo nên từ sự ổn định, từ bản lĩnh, từ chiều sâu đội hình và từ những cầu thủ biết tỏa sáng đúng thời điểm. Pháp đang hội tụ gần như đầy đủ những yếu tố ấy, và đó là lý do họ trở thành ứng cử viên hàng đầu cho chức vô địch. Nếu quý vị yêu thích những video phân tích chiến thuật chuyên sâu, những góc nhìn dữ liệu độc quyền và các bản tin World Cup được cập nhật nhanh, chính xác mỗi ngày, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Skyview Football và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Tại Skyview Football, chúng tôi không chỉ kể lại diễn biến trận đấu mà còn cùng các bạn giải mã chiến thuật, phân tích dữ liệu và tìm ra những chi tiết mà nhiều người có thể đã bỏ lỡ. Và trước khi khép lại chương trình hôm nay, xin được gửi đến tất cả các bạn một câu hỏi. Theo bạn, sau màn trình diễn trước Morocco, tuyển Pháp đã là ứng cử viên số 1 cho chức vô địch World Cup 2026 hay chưa? Liệu Kylian Mbappé có vượt qua Lionel Messi để giành chiếc giày vàng? Hay chính Messi sẽ tiếp tục viết thêm một chương huyền thoại trong sự nghiệp? Hãy để lại quan điểm của bạn ở phần bình luận. Skyview Football sẽ đọc và trao đổi với những bình luận phân tích sâu sắc nhất. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video